Nam mô Phật. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Kính thưa đại chúng, hôm nay là mùng 2 Tết. Thầy rất là vui khi biết là trong tuần thì đa số chúng ta phải đi làm, nhưng mà vì cái tâm cầu giác ngộ, vì muốn tỏ tường thêm về cái thế giới giác ngộ, và tỏ tường thêm về cái kinh Bát Nhã, cái trí Bát Nhã vô thượng, để nó giải thoát tất cả cái khổ đau mà đại chúng đã dành cái thời gian về đây. Đó là một cái điều thầy rất là tán thán, bởi vì cuộc sống quan trọng là mình muốn cái gì, phải không? Mình muốn cái gì thì mình sẽ hướng về cái chỗ đó. Ví dụ như bây giờ, ngày hôm nay là mùng 2 Tết, nếu mình thấy cái chuyện mà muốn biết thêm về cái thế giới giác ngộ là quan trọng, thì tự nhiên mình sẽ đi tìm hiểu thêm, phải không quý vị? Nhưng mà nếu mình thấy rằng là đi làm để kiếm một số tiền trang trải của cuộc sống là quan trọng, thì mình sẽ dành cái thời gian để đi làm. Hoặc là có người nghĩ rằng là phải dành thời gian cho gia đình là quan trọng, thì người đó sẽ lấy cái thời gian đó để cho gia đình. Tại vì thời gian của chúng ta nó chỉ có chừng đó thôi, một ngày chỉ có chừng đó tiếng thôi. Nhưng quan trọng là mỗi người chọn cái gì để dùng cái thời gian đó cho cái gì mới là quan trọng, đúng không quý vị? Thành ra nếu hôm nay quý vị đã ngồi đây, có nghĩa là quý vị đã muốn cái gì rồi. Thì khi mà quý vị đã có cái tâm tha thiết muốn biết về cái thế giới giác ngộ, hoặc muốn biết rõ về cái trí Bát Nhã vô thượng là thế nào, thì hôm nay thầy tiếp tục khai mở thêm về cái trí Bát Nhã vô thượng ở trong kinh Bát Nhã mà quý vị thường tụng mỗi lần về thiền viện Phổ Môn. Cái bài kinh Bát Nhã là cái bài kinh chính ở Phổ Môn. Ở Phổ Môn chỉ có một bài kinh Bát Nhã thôi, và một bài nữa là bài kinh Sám Nguyện, để mà mình thấy lại những cái lầm mê vướng mắc của mình. Nhờ vậy mình phát tâm cầu giác ngộ để giải thoát khổ đau. Thành ra ở Phổ Môn chỉ có 2 bài thôi, là bài kinh Bát Nhã và bài kinh Sám Nguyện. Thì hôm nay thầy vẫn tiếp tục để mà khai mở trí Bát Nhã vô thượng. Thì giống như hôm rồi thầy nói đó, ngày 1 Tết đó, cái bài Bát Nhã, cái kinh Bát Nhã là cái thấy của bậc giác ngộ. Trí Bát Nhã vô thượng là cái thấy của bậc giác ngộ. Nói ra, thành ra khi mà chúng ta tụng cái kinh Bát Nhã, tại sao chúng ta không hiểu? Bởi vì chúng ta đang là cái thấy của phàm phu, cho nên chúng ta không hiểu được tỏ tường cái kinh Bát Nhã. Cái trí Bát Nhã vô thượng chúng ta không tỏ tường. Nhưng có bao giờ chúng ta hỏi rằng là tại sao chúng ta không hiểu mà chúng ta phải tụng, chúng ta phải đọc? Và nếu như trí Bát Nhã vô thượng nói ra mà chúng ta không hiểu, thì nói ra để làm gì, phải không? Nói ra mà không hiểu thì nói để làm gì? Mà chúng ta đọc chúng ta không hiểu thì cũng đọc để làm gì, phải không? Hai cái đó nó không ăn nhập gì với nhau hết. Người nói người đó biết thôi, người nghe cũng chẳng hiểu, mà người nghe cũng không biết người nói cái gì, phải không? Đó là tại sao mà mấy chục năm, mấy trăm năm tất cả mọi người đều đã tụng Bát Nhã, nhưng mà vẫn không thấu triệt được Bát Nhã, là bởi vì mình chưa có cái thấy của trí Bát Nhã. Quý vị theo kịp thầy nói không? Nhưng tại sao phải nói? Là bởi vì nói để cho mọi người biết rằng là trong cái cuộc đời này lại có cái thấy đó sao?
thì nó tạo thành một cái nỗi trăn trở cho mình, phải không? Ủa tại sao có người lại thể nhập vào trí bát nhã là sao, hoặc là thấu năm uẩn là không là sao, rồi sắc tức thì không, không tức thì sắc, nói chung là tất cả những cái đó là thế nào, thì nó tạo thành cái gì? Cái câu hỏi cho mình, phải không? Người có đi câu hỏi là người sẽ có đi tìm câu trả lời. Nhưng mà nếu không nói ra thì sao? Nếu không nói ra thì sao? Thì mình sẽ không bao giờ biết là ủa có cái thấy đó, mà cái thấy đó hoàn toàn không giống như cái thấy của Phạm Phu, đúng chưa? Vậy thì có mà có mới nói. Quý vị đồng ý không? Có mới nói, chứ nếu như không có thì đâu có nói, phải chưa? Thì khi mà mở được cái trí bát nhã, thấu được năm uẩn vốn là không, thì thoát khỏi mọi cái khổ ách. Điều đó cũng là có thật đối với những cái bậc giác ngộ. Vậy thì quý vị nghĩ rằng là vậy thì bậc giác ngộ họ nói ra để làm gì? Đó, ở trong đó là Bồ Tát quán tự tại, khi thể nhập trí bát nhã vô thượng, thoát khỏi mọi cái khổ ách, đúng chưa? Như vậy là có thật không? Có thật không quý vị? Có thật, phải chưa? Không có thật đâu nói được. Nhưng mà nói ra thì chúng ta không cảm nhận được, là bởi vì chúng ta đang ở trong gì? Trong bóng đêm. Cái thấy của chúng ta là cái thấy của người ở trong bóng tối. Cái thấy của bậc giác ngộ là cái thấy của người đã mở mắt tuệ. Cho nên cái thấy đó nó sẽ không giống như cái thấy của người ở trong bóng tối. Quý vị theo kịp chỗ này chưa? Thì ngày hôm qua thầy đã mở rồi. Người ở trong bóng tối, cái thấy là cái thấy toàn tưởng tượng. Cái thấy nó không như thị. Thấy không? Giống như hôm qua thầy mở là người ở trong bóng tối thì thấy sợi dây tưởng là con rắn. Cái đó là gì? Là tưởng. Bậc giác ngộ thì thấy sợi dây là sợi dây. Quý vị thấy chỗ này chưa? Một cái là thấy sợi dây thì cho là con rắn. Một cái là một bậc giác ngộ thì khi mở mắt thì thấy nó như thế, thấy nó như thị là thấy sợi dây là sợi dây. Quý vị thấy nó hai cái thấy không? Một cái thấy là như thị, một cái thấy là do tưởng tượng. Quý vị theo kịp không? Nhưng mà tại vì mình sống trong cái bóng tối quá lâu rồi, cho nên mình bắt đầu tin vào cái thấy của mình. Quý vị theo kịp không? Mình thường sống trong bóng tối, mình nghĩ như vậy, mình tin như vậy, mình sống như vậy, quen rồi. Cho nên bắt đầu mình tin vào cái suy nghĩ của mình. Và khi mình tin vào cái suy nghĩ của mình thì mình đâu có còn lý do nào để mình muốn gì? Giác ngộ, đúng không? Và mình cũng không có biết rằng là giác ngộ là cái gì nữa. Nếu không có ai nói cho mình biết là có một thế giới giác ngộ, hoặc là có một cái nhìn của bậc giác ngộ. Nếu mà một bậc giác ngộ không nói cho mình để mình thấy cái sự khác biệt, thì làm sao mình biết rằng là mình đang ở trong bóng tối? Làm sao mình biết? Không tài mình biết hết. Mà khi mình không biết thì mình bắt đầu mình tin vào cái thấy biết của mình. Và chung quanh mình cũng sống giống như mình, là sống trong cái thấy biết đó. Và vui buồn theo cái thấy biết đó. Thì đâu có lý do nào mà mình đòi giác ngộ, phải chưa? Và mình cho cái thấy biết đó là bình thường. Cái thấy biết đó là chân lý.
Cái vui buồn giận hờn trong cuộc đời này là bình thường, bởi vì nhìn qua nhìn lại ai cũng giống nhau hết, thì có gì mà question, phải không? Thành ra cái question của chúng ta chỉ là khi nào mình giống như là có những cái đổ vỡ trong cuộc sống, hay có những cái thất bại trong cuộc sống, hoặc là giữa vợ chồng, cha mẹ, con cái, hoặc là nghèo đói, chiến tranh, bế tắc, thì chúng ta mới thấy đó là vấn đề, đúng không? Quý vị đồng ý không? Thường thì chúng ta nghĩ rằng là nếu tất cả mọi người sống này lớn lên, có vợ, có chồng, có con, có cái, gia đình hạnh phúc, công ăn việc làm ổn định, rồi thành công trong cuộc sống, đối với chúng ta cho đó là bình thường. Và những cái thấy biết của chúng ta trong cái xã hội như thế là bình thường, đúng không? Và ai thành công thì mình nói là người đó thông minh, người đó tài giỏi, đó là bình thường, phải không? Chúng ta chỉ cho không bình thường là gì? Là sự đổ vỡ trong hôn nhân, hoặc là con cái nó hư đốn, hoặc là mình thất nghiệp, hoặc là chiến tranh, tật bệnh, thì những cái trường hợp nó xảy ra gọi là không bình thường. Và mình chỉ mong làm sao để những cái trường hợp nó được hàn gắn lại hết và nó trở lại cái cuộc sống bình thường, thì cái đó gọi là bình thường. Quý vị thấy không? Thì cái nhìn đó là cái nhìn của Phạm Phục. Đấy, cho cái thế giới này, cho cái thấy biết này là thật, phải không? Cho nên họ bằng lòng trong cái chuyện đó. Và những lúc mà họ tin vào cái suy nghĩ của họ rồi, cho nên trong những cái cuộc hôn nhân, hoặc là cha mẹ, hoặc là xã hội, hoặc là công ăn việc làm, nó có những cái sự mâu thuẫn với nhau đó, thì đó là bình thường, phải không? Vợ chồng, cha mẹ, con cái nó có những sự mâu thuẫn với nhau là bình thường. Nhưng quý vị sẽ biết, nếu mà không có một cái thấy biết của bậc giác ngộ mà cho mình thấy là nó khác như thế nào, thì mình đâu có bao giờ mình đặt câu hỏi rằng của vậy thì lại có một cái ngoài cái thấy biết của mình hay sao? Thấy không? Nếu không là mình sẽ không nhận ra là vậy thì trong cái cuộc đời này có một cái thấy biết mà nó ngoài cái thấy biết của mình. Khi mình bắt đầu biết là có một cái thấy biết nó ngoài cái thấy biết của mình, và cái đời sống của cái người mà thấy biết ngoài cái thấy biết của mình, đời sống của họ nó thênh thang, nó thông dong, nó tự tại, và nó vô quái ngại như thế nào, thì mình nhìn thấy như vậy thì mình mới gì? Mình mới đi tìm, đúng không quý vị? Mình mới đi tìm chứ. Mình mới đi tìm, thì khi mình đi tìm như vậy thì từng bước mình đi tìm thì mình mới bắt đầu biết là có một cái đời sống, có một cái thấy biết mà nó ngoài cái thấy biết của mình trong đời sống hàng ngày. Hồi nãy giờ thầy nói quý vị tiếp nhận được không? Tất cả quý vị tiếp nhận được điều thầy nói không? Tại vì thầy muốn mở một tí xíu cho quý vị từ từ tỏ tường ra trước khi thầy đi vào chi tiết. Nhưng mà mình phải tỏ tường một tí xíu để mình thấy được rằng là tại sao mình sống trong cuộc đời này và mình bằng lòng với cuộc sống này. Là bởi vì mình sống trong cái cõi đời này, là cái cõi này là cõi gì? Cõi gì quý vị? Nhưng mà mình đâu thấy tạm đâu. Cái cõi này là cõi gì? Cõi này là cõi gì? Cõi này là cõi gì? Hả? Cõi ta bà, nhưng mà dễ nói nhất là cõi gì? Hả? Cõi vô minh. Cõi vô minh. Rồi cõi gì nữa? Hả? Cõi dục. Quý vị, cõi này là cõi dục. Dục là gì? Là những cái ham muốn, phải không? Những cái sự ham muốn. Con người ta đã sanh lên cõi này là cái cõi dục. Mà vì đâu mà dục? Là vì mình vô cái cõi này là cõi mê. Ở trong cõi mê thì cái tham muốn nó sẽ tự động cái gì? Nó sẽ có mặt thôi.
Quý vị hiểu không? Là cõi mê, mình đã bước vô cõi này là cõi mê, nhưng không ai biết. Nhưng mà cái mình dễ biết là cõi dục, đúng không? Ở đây nói chữ dục là ai cũng biết hết. Dục không có nhất thiết phải là dục vọng, không phải là cái dục mà giữa nam nữ mới gọi là dục, mà dục là gì? Là những cái ham muốn. Những đứa bé nó mới lớn nó cũng có những cái ham muốn, đó là những cái dục, ham dục vọng. Đó, những cái muốn mà nó thỏa mãn mình muốn cái này, mình muốn cái kia, mình muốn cái nọ, mình cứ muốn. Nhưng mà mình không biết là cái muốn của người gì? Người mê. Quý vị hiểu không? Mà cái muốn của người mê đó thì sao quý vị? Cái muốn của người mê thì sao? Hả? Không bao giờ dừng. Là bởi vì cái muốn đó là ảo. Cái muốn của người mê là nó có thật. Quý vị hiểu không? Thành ra nó ảo, cho nên lúc nào nó cũng có cái cảm giác là không bao giờ đủ hết. Bởi vì nó ảo. Quý vị hiểu không? Vì nó ảo, nó là do một cái tưởng mà ra. Tôi tưởng cái này, tôi muốn cái này, nhưng mà cái tham muốn đó là toàn là tưởng không, là cái tưởng mà ra. Cho nên nó tưởng xong nó lấy được, xong rồi nó lại gì? Tưởng cái khác. Nó tưởng xong nó lấy được, nó tưởng cái khác. Quý vị hiểu không? Nó giống như mình nhỏ mình lớn rồi đấy. Ồ, sau này mình lớn lên cái mình nghĩ là mình ra high school thì mình sẽ gì? Mình nghĩ là high school xong mình sẽ vui, phải không? Nhưng mà đến khi cố gắng cái ra high school rồi cái sao? Cũng không vui. Cái bắt đầu nó tưởng tiếp. Tôi nói chắc có lẽ là mình phải ra đại học rồi mình sẽ vui. Cái mình ráng mình đi học, mình chạy theo cái tưởng của mình, cái mình ráng mình đi học. Mình đi học xong cái khi mình học xong rồi ra đại học rồi mình cũng chẳng vui nữa, mình chẳng vừa ý nữa. Cái mình nói sao? Chắc có lẽ đi làm rồi sẽ vui. Đi làm xong rồi cái get job, có công ăn việc làm ổn định rồi bắt đầu nó làm sao? Quý vị hiểu không? Cái đó là gì? Ủa sao mình vẫn không vui? Cái mình nói hay là mình phải có gia đình rồi mình sẽ vui. Cái bắt đầu mình đi kiếm bạn trai bạn gái để có gia đình, thấy chưa? Cái lúc mình tưởng tượng thì mình thấy sướng lắm, vui lắm. Nhưng mà đến khi mình có lập gia đình rồi thì ủa sao cũng không vui. Cái mình nghĩ chắc là tại vì mình chưa có con. Nếu mà có con rồi sẽ vui. Cố gắng làm sao cho có được con. Đến khi có con rồi nhìn lại sao cũng không vui, phải không? Cái mình nghĩ sao nữa? Mình có nhà, cái mình mua tiền làm overtime kiếm tiền mua cái nhà. Có nhà rồi xong rồi cũng không vui. Cái mình nói maybe chắc thiếu xe, cái mình đi kiếm xe. Cái có xe rồi cũng không vui, phải không? Rồi cái mình nói thôi bây giờ nuôi con khôn lớn cho dựng vợ gả chồng cho nó, xong rồi mình sẽ vui. Cái đến khi nuôi con khôn lớn dựng vợ gả chồng cho nó rồi cái thấy cũng không vui. Rồi cái nói hôm nay đi có cháu nội cháu ngoại xong rồi sẽ vui. Cái đến khi có cháu nội cháu ngoại rồi cũng không vui. Rồi cuối cùng á, bộ điện thoại chết rồi, sắp chết rồi, cái bắt đầu sao? Sợ chết. Rồi sao? Đó, như vậy là cả cuộc sống mình. Quý vị có giờ có câu hỏi vậy là chỗ nào là chỗ vui? Nguyên nhân là tại sao? Đây cái chỗ này là mình phóng tưởng bằng mình sống bằng cái tâm tưởng không à? Mình tưởng và mình tin vào cái tưởng của mình, cái thấy biết của mình tin vào nó, thấy chưa? Và mình vẫn tiếp tục tin vào cái thấy biết của mình, mà cái thấy biết của mình là toàn là do tưởng mà ra. Cái thấy nó không có thật, cái thấy là do vô minh. Nó giống như là do ở trong bóng tối mà cứ tưởng tượng thôi. Thì ở trong đây có ai đã từng dừng lại và đặt câu hỏi là không lẽ mình lại tiếp tục tưởng như vậy hay sao?
dừng lại để đặt câu hỏi đó không? Và có ai đã bắt đầu nghi vào cái thấy của mình chưa? Có ai bắt đầu nghi vào cái thấy, cái biết của mình chưa? Thấy chỗ này hay không? Cái chỗ này mới là quan trọng. Mình phải, cái chỗ dừng của mình là cái vấn đề nó nằm ở chỗ cái thấy biết của mình đó. Cái vấn đề nó nằm ở chỗ đó, chứ không phải cái vấn đề nằm ở chỗ rằng là tôi có bao nhiêu cái nhà, tôi có bao nhiêu cái xe, gia đình tôi thế nào, công ăn việc làm tôi thế nào, cuộc sống tôi thế nào. Nó không phải là cái đó. Cái vấn đề chúng ta, cái cội gốc của vấn đề là nằm ở chỗ cái thấy biết. Thấy không? Nó nằm cái chỗ thấy biết á. Thì bây giờ trở lại cái thấy biết của mình, đó là cái thấy biết của người mê. Cho nên nó dẫn mình đi cả một cuộc đời. Mình tin vào cái thấy biết của mình, và mình để cái thấy biết nó dẫn mình đi cả một cuộc đời. Cho nên cuộc đời của mình không thật sự gì vui. Và bởi vì mình đã để cho cái thấy biết của mình nó gai cái cuộc đời của mình. Cho nên Đức Phật có nói một câu rằng là cái khổ nhất của một cái đời người, phải không? Không phải là gì? Không phải là cái đói, cái khổ, cái chiến tranh, cái tật bệnh. Không phải là con lừa, cái hình ảnh con lừa mà chở nặng đi trong sa mạc. Cái khổ là gì? Là mình không có trí tuệ. Cái chỗ cái trí tuệ nó có, cái đó mới là cái khổ. Khổ lớn nhất là cái khổ mình không có trí tuệ, là mình sống trong vô minh, mình không có trí tuệ. Chứ không phải cái khổ là vì mình mất cái này, mất cái kia, mất cái nọ mới là khổ, hay là mình thiếu cái này, thiếu cái kia, thiếu cái nọ mới là khổ. Cái khổ là mình không có trí tuệ. Mà người không có trí tuệ là cái người để cho cái thấy biết của mình nó dẫn cuộc đời của mình đi, và mình tin vào cái thấy biết của mình. Chính vì vậy mà khi Bồ Tát Quán Tự Tại đã thể nhập vào cái trí bát nhã vô thượng, ngay cái thể nhập vào cái trí bát nhã vô thượng thì nhìn thấy được là người đó gì? Đã từ mê mà chuyển qua gì? Qua giác ngộ rồi. Thấy chưa? Cho nên cái thấy bắt đầu khi mình trở qua cái trí bát nhã vô thượng thì lúc này cái thấy là thấy của bậc giác ngộ. Thấy ngay từ tối mà qua sáng nó khác nhau cái chỗ đó thôi. Mê nhìn vấn đề là khác, sáng nhìn vấn đề nó khác. Thấy chưa? Mà khi mà thấy khác rồi thì liền nhìn thấy năm uẩn liền không. Và từ đó mới diễn tả cái thấy của bậc giác ngộ. Họ thấy vấn đề như thế nào? Diễn tả để làm gì? Để cho chúng sanh nhìn thấy cái sự khác biệt của cái bậc giác ngộ, cái thấy của bậc giác ngộ và cái thấy của phàm phu. Quý vị theo kịp không? Quý vị thấy hai cái thấy nó khác không? Thành ra mình đọc cái bài kinh Bát Nhã đó, Bồ Tát Quán Tự Tại khi thể nhập thâm sâu trí bát nhã vô thượng, ngài bỗng nhiên thấu suốt năm uẩn vốn là không, liền vượt qua tất cả mọi khổ đau ách nạn. Theo là thoát được các nạn, là thoát là do cái gì? Do cái thấy. Quý vị theo kịp không? Là do cái thấy, là cái thấy đó là cái trí bát nhã vô thượng. Còn cái thấy của mình là cái thấy của phàm phu. Quý vị nhận được cái điều này không? Quý vị có nhận được cái chỗ cái thấy không? Theo kịp không? Bình theo kịp không? Theo kịp ha. Doanh theo kịp không? Theo kịp ha. Chú Văn theo kịp không? Lan theo kịp không? Tuệ Phương theo kịp không? Ok. Như vậy khi mà thầy nói như vậy quý vị mường tượng được không? Quý vị cũng như là
Nhìn lại mình có cảm nhận được không? Có thấy được hai cái thấy nó khác nhau chưa? Vậy thì bây giờ mình bắt đầu thấy ra được là cái thấy của mình xưa nay chưa phải là cái thấy của Trí Bát Nhã, phải không? Cái thấy của mình vẫn là cái thấy của phàm phu. Vậy thì cái điều mà ngày hôm nay thầy muốn đặt ra cái câu chuyện này để cho mình thấy rằng là vậy thì cái chuyện tu hành của mình nó nằm ở chỗ nào? Mình đi tu học đó, cái quan trọng là nằm ở đâu? Do cái mình thấy, do cái mình thấy cho nên mình đi tu học. Đúng rồi, nhưng mà mình đi tu học để làm gì? Để có trí bát nhã. Để được cái trí bát nhã, đúng chưa? Để chuyển từ cái thấy của phàm phu qua cái thấy của trí bát nhã, phải không? Mình phải muốn được cái trí bát nhã. Tại bây giờ mình có, bây giờ thầy nói ví dụ mình có tụng kinh, mình có ngồi thiền, mình có trì chú, mình có niệm Phật, mình có ăn chay, mình có bố thí, mình có cúng dường, mình có làm phước, mình làm tất cả mọi thứ, phải không? Nhưng mà cái thấy của mình nó vẫn là cái thấy của phàm phu thì sao? Thì sao quý vị? Không giác ngộ. Bởi vì tất cả cái làm của mình vẫn nằm trong cái thấy của phàm phu. Thấy chưa? Mà nếu những cái làm của mình ở trong cái thấy của phàm phu á, thì càng làm mình càng gì? Càng làm mình càng gì? Càng mê. Và càng mê thì càng chấp. Càng làm là càng mê, mà càng mê là càng chấp. Mà càng chấp thì làm sanh ra phiền não. Tại vì cái thấy đó, những cái công việc làm nó làm trong cái thấy của phàm phu. Cho dù mình có ngồi thiền 10 tiếng, mình có tụng kinh rất là hay, mình niệm Phật rất là chuyên cần, mình trì chú, mình rất là chân thành với cái nơi mình đến tu học, nhưng mà cái thấy nó vẫn chưa chuyển từ mê qua giác. Thấy chưa? Mà cái thấy nó không chuyển thì tất cả cái việc làm của mình nó nằm dưới cái thấy đó, đúng chưa? Quý vị theo kịp không? Mà càng làm dưới cái thấy đó thì càng làm nó càng mê. Mà càng mê là càng chấp. Càng chấp thì càng có sự phân biệt ta người. Mà còn phân biệt thì còn sanh phiền não. Quý vị hiểu thầy nói không? Đó. Vậy thì mình hiểu như vậy thì mình thấy bây giờ cái cốt tủy của sự tu học là cái gì? Nó nằm ở đâu? Cái chính nó nằm ở đâu? Tại vì mình đã từng trải qua hết rồi. Ở đây tất cả chúng ta ngồi đây là chúng ta đã từng trải rồi. Cũng từng đi chùa, cũng từng tụng kinh, cũng từng niệm Phật, cũng từng bố thí, từng cúng dường, từng ăn chay, từng làm phước, phải không? Và rất là siêng năng, chứ không phải gọi là những cái người mà đi vô đi ra. Nhưng mà tại sao mình vẫn phiền não? Tại sao mình vẫn khổ đau? Tại sao mình vẫn mê? Tại sao mình vẫn chấp? Tại sao mình vẫn phiền não? Là bởi vì mình chưa bao giờ đặt câu hỏi là tại sao? Là tại vì cái thấy của mình nó chưa có được cái thấy của trí bát nhã. Thì khi mà cái thấy của mình nó chưa được cái là cái thấy của trí bát nhã, thì bây giờ mình phải đặt câu hỏi cho chính mình. Mình phải đặt câu hỏi cho chính mình rằng là mục tiêu tu học của mình bây giờ bắt đầu từ hôm nay là cái gì? Đó, bây giờ cái vấn đề là cái chỗ đó. Tại vì thật ra mình đã trải qua hết rồi. Quý vị thấy không? Thật ra nếu mà những người đã từng là Phật tử thì là những người đã trải qua hết rồi. Mà nếu mà mình đã trải qua như vậy thì mình hỏi lại mình có muốn tiếp tục sống, tu học và làm việc theo cái thấy đó nữa hay không?
Mà nếu mà mình biết rằng là cái thấy đó nó cũng chỉ nuôi lớn thêm cái vô minh, tham ái và sân hận. Tại vì thầy biết ở đây có nhiều người đã từng đặt câu hỏi rồi, tại sao mình rất là tinh tấn, tại sao mình rất là chuyên cần trong sự tu học, nhưng mà tại sao mình vẫn nóng tánh, tại sao mình vẫn là phiền não, tại sao mình vẫn là cái thấy của mình nó vẫn gì, nó vẫn bị cái năm uẩn nó vẫn thật uy mình, thấy không? Nó vẫn chi phối toàn bộ cái sự sống của mình. Ở trong đây thầy biết là nhiều người đã hỏi rồi, nhưng mà chắc chắn quý vị chưa biết vấn đề nó nằm ở đâu, phải không? Mình chưa biết, và mình cũng chưa biết ai là người có thể giúp mình có được cái thấy đó, phải không? Tại vì để mà thứ nhất là phải biết cái vấn đề của mình nằm ở đâu, và ai là giúp cho mình có được cái thấy đó. Thì hôm nay thầy cũng tâm sự với quý vị. Thật ra ngày xưa khi thầy đến cuộc đời này, thầy đã nhìn thấy được rằng là có một cái thấy, có một cái sự sống nó nằm ngoài cái sự sống mà thế gian này đang sống. Khi thầy nhỏ thầy biết là có một cái sự thấy và có một cái sự sống nó nằm ngoài cái thấy và cái sự sống của thế gian. Nó rất là rõ ràng khi mà thầy có mặt ở trên cuộc đời này. Cái thấy đó nó rất là thanh thang, thanh tịnh, rõ ràng, tỏ tường. Cái thấy đó nó rất là tròn sáng, và cái thấy đó nó có đầy đủ trí tuệ, từ bi. Khi mà thầy còn nhỏ là thầy đã biết là có cái đó, và cái đó nếu mà sống được cái đó thì nó mới thoát ra khỏi mọi cái khổ đau ràng buộc trong cái kiếp nhân sinh này. Thầy cảm nhận cái điều rất là rõ, và từ đó thầy đứng lên thầy đi tìm làm sao trở về cái thấy đó, làm sao sống được cái thấy biết đó. Cho nên từ đó là thầy đứng lên thầy đi tìm. Từ nhỏ là bắt đầu đi tìm, và tự mình không chọn cho mình bước vào cái thấy biết của gì? Của chúng sanh. Từ nhỏ là thầy tự nhiên trong người của thầy đã thấy rằng là không, thầy sẽ không bước vào cái dòng đời này. Thầy không cho mình bước vào cái dòng đời này, và thầy chọn cho mình là phải đi tìm lại cái thấy biết đó, và sống được với cái thấy biết đó. Cho nên từ đó là thầy 3, 4 tuổi, 5, 6 tuổi là phải đã đi tìm rồi. Mà nó ở đâu đó xung quanh mình thấy rõ lắm, nhưng mà mình không có sống được, mình không có về được. Quý vị hiểu thầy nói không? Đó. Nhưng mà thầy tự biết là không bao giờ thầy chọn là bước vào để hòa vào cái thấy biết của cái thế gian này. Có nghĩa là chọn cho mình hòa vào cái dòng chảy theo cái dòng đời này, thầy không có chạy theo. Thầy muốn đi tìm về. Cho đến năm thầy 11 tuổi thì lại có cái nhân duyên gặp được cuộc đời của Đức Phật. Thì như tự nhiên giống như gặp tới đâu là nó giống như là một cái gì nó rất là rõ ràng. Đây nha, cái người này nói về cái đó, và việc người này là tìm ra cái đó, cái thấy biết đó, cái sự sống đó. Tự nhiên thầy đọc tới đâu là thầy thấy nó giống như là nó quen thuộc với mình. Cái chỗ về của Đức Phật, cái chỗ sống của Đức Phật, và cái chỗ độ sanh của Đức Phật. Mình đọc tới đâu là tự nhiên, lúc đó thầy 11 tuổi thôi mà đọc tới đâu là thầy nghe như là nó rất là quen thuộc với mình. Cái gì Ngài trăn trở, cái gì Ngài đi tìm, cái gì Ngài sống, rồi cuối cùng Ngài sự sống nó như thế nào, rồi độ sanh như thế nào, mình đọc tới đâu mình thấy rất là quen thuộc. Nó giống như là mình đã từng sống trong cái thế giới đó rồi. Cho nên từ chỗ đó là tự nhiên nó thôi thúc thầy là phải đứng lên để làm sao để trở về sống ở thế giới
thầy có cái sức mạnh để đứng lên đi tìm. Thì đó là lý do thầy đi tu. Vậy thì quý vị nghĩ là thầy đi tu vì gì? Đi tu vì gì? Vì gì thầy đi tu? Đi tìm con đường trở về. Thầy muốn đi tìm con đường thầy trở về. Trở về với cái gì? Cái trí bát nhã vô thường. Thấy chưa? Rõ ràng không? Đi tu rất là rõ ràng. Khi mà thầy đứng lên thầy đi tu là thầy biết thầy muốn tìm cái gì. Và hình ảnh của Thái tử Tất Đạt Đa và Đức Phật Thích Ca là một cái động lực rất là lớn để cho thầy đứng lên. Một cái niềm tin, một cái sức sống và một cái động lực để cho thầy đứng lên đi tu. Quý vị thấy rõ ràng. Thành ra cái sự đi tu học rất là rõ ràng. Mình không có mơ hồ. Mình đi tu vì sao mình đi tu? Rất là rõ ràng, rất là tỏ tường. Và cả những cái thời gian mà thầy được đi tu học, đi xuất gia, và cuối cùng là thầy lại gì? Là gì? Năm 30 tuổi thì thầy lại gì? Thầy đã trở về để sống với cái chỗ đó. Quý vị thấy không? Thì như vậy là gì? Nhân nào thì sao? Quả đó. Nhân quả rất là rõ ràng. Nhân tu là gì? Nhân tu là gì? Muốn trở về lại với cái thấy biết chân thật nhất của mình. Thì cái cuối cùng cả cuộc đời đi tìm để trở về. Để đó là kết quả, là trở về hoàn toàn sống với cái thấy biết không? Phải không? Thì bây giờ quý vị cũng vậy. Quý vị phải coi lại cái nhân tu của mình. Bây giờ mình muốn cái gì? Tại vì nhân nào thì quả đó. Trồng cây cam thì ra quả cam. Mà trồng cây quýt thì ra quả quýt. Mà trồng cây chanh thì ra quả chanh. Nhân quả nó rõ ràng. Phải không? Mình tu một cái nhân nào thì cái quả nó sẽ ra như vậy. Nếu mà mình không có cái nhân mà muốn, ví dụ như ngày xưa khi mà thầy tu mà thầy không có cái nhân là muốn trở về với cái trí bát nhã vô thường, thì ngày hôm nay thầy có cái quả đó không? Quả đó không? Không bao giờ. Nó không bao giờ về cái quả đó. Thí dụ mà cái nhân tu của thầy là muốn có chùa to, thì bây giờ ngày hôm nay là cái quả gì? Chùa to. Nếu mà cái nhân của thầy là có bổn đạo nhiều, thì ngày hôm nay thầy sẽ có gì? Phật tử đăng. Cái nhân tu của thầy là gì? Là giống như là học cho hiểu, kinh cho nhiều, thì ngày hôm nay thầy sẽ sao? Là thông thái về kinh điển. Thì như vậy tất cả đều là cái nhân tu, hoặc là cái nhân tu chỉ là tu làm sao để giúp người cho nhiều, thì kết quả là gì? Giúp người cho nhiều, giúp kiểu nào cũng được, cho sao nhiều người là tốt. Thế mà cái nhân nó quan trọng, là cái nhân nó quyết định cái quả. Thành ra chúng ta đừng bao giờ nhìn cái quả, mà chúng ta phải nhìn cái nhân. Thấy không? Ở trong kinh nó có câu là Bồ Tát thì sợ nhân, nhưng mà chúng sanh thì sợ quả. Chúng sanh là cái gì? Cứ nhắm vào cái quả nó đổ ra rồi mới giật mình. Trong khi Bồ Tát là cái bậc gì, những cái vị mà nó đã có cái tuệ giác rồi, hoặc là có những người đi trên đường giác ngộ đó, là họ nhắm vào cái nhân. Tại vì nhân họ hạ cái hạt giống xuống đầu tiên, là họ phải biết rằng hạt đó là hạt giống gì. Chứ tự nhiên mình nhắm mắt nhắm mũi mình bỏ cái hạt giống xuống, rồi cái cuối cùng nó ra cái cây gì đó, cái mình để 15 năm nó ra cái, mình ngồi mình chờ tự nhiên nó ra cái cây gì, cái mình sao? Mình sợ. Cái mà nó được chết rồi, trời ơi tại sao bây giờ nó ra cái cây này? Là gì? Do gì? Do là cái kiểu nhắm mắt nhắm mũi thả cái nhân xuống, không có sự tỏ tường. Thấy không? Rồi cái đem hết thân tâm của mình ra để mà trồng nó, chăm sóc nó, rồi tưới tẩm cho nó, rồi lo cho nó. Thấy không? Mưa nắng rồi đem vô đem ra che chắn đủ thứ hết. Hy vọng một ngày nó ra cái quả gì? Cái đồng hồ nó ra quả gì? Quả lựu gì? Lựu đạn.
Đúng chưa? Nó ra cái quả lựu đạn rồi sau rồi sao mình nói chứ ủa sao tôi cũng siêng năng lắm mà, tôi cũng tưới, tôi cũng trồng, tôi cũng chăm sóc chứ mình đâu có bỏ nó đâu. Từ ngày mình hạ xuống là mình gì, mình ngày đêm mình chăm sóc, mình tinh tấn, mình vun bồi, mình tưới tẩm, mình che nắng che mưa, mình làm hết tất cả. Mà tại sao giờ nó ra cái quả lựu đạn? Thí dụ mình nói vậy đi, lỗi tại ai? Lỗi tại mình là chỗ nào? Vô minh, gieo cái nhân á, gieo cái nhân gì tầm bậy tầm bạ gì đâu không rồi hy vọng hưởng cái quả, hưởng cái quả ngon lành. Tại vì mình không có chịu để ý cái nhân, mình chỉ để ý cái hành động của mình nói là mình có thức khuya, mình có dậy sớm, mình có tưới, mình có bắt sâu, mình có làm hết tất cả, thì mình nhắm vào cái gì? Mình nhắm nhiều vào cái sự tinh tấn của mình thôi. Quý vị hiểu thầy nói không? Mình thấy là mình rất là tinh tấn, mình rất là siêng năng, mình rất là chăm chỉ, thì mình quan trọng nhiều trên cái chỗ đó hơn là mình quan trọng cái chỗ là cái nhân mình bỏ xuống là giống cái hạt giống của gì đấy nè. Thường mình phải coi cái hạt giống đó. Ai trên con đường tu phải định lại cái hạt giống đó đi. Nếu mà mình bỏ cái hạt bồ đề xuống đầu tiên thì cái quả của nó phải là quả, phải là ra bồ đề thôi, phải không? Mà mình bỏ hạt lựu đạn là nó ra lựu đạn, phải không? Thầy nói lựu đạn đấy, chứ vì sao thầy nói cái lựu đạn không? Là khi nó nổ một cái là gì? Là bắn xác mình, bắn xác người, thấy không? Mà là nó xông lên á, là coi như là nhân lựu đạn rồi. Cho nên quả ra lựu đạn mà quý vị bỏ cả đời đi chăm sóc một cái nhân lựu đạn thì quý vị nghĩ sao? Ha? Rồi lúc đó mình than ai? Ủa sao con tự cái nhân con nó ra cái quả ngon lành, nó sao giờ nó ra cái quả lựu đạn? Thấy không? Nhưng mà thật sự là đâu có cái nhân mình là nhân lựu đạn. Cho nên quả mình là quả lựu đạn. Thành ra hôm nay thầy nói quý vị là chỉnh lại cái nhân. Bây giờ cái nhân của mình là phải gieo cái hạt bồ đề xuống cho thầy. Ngày hôm nay sợ gì mà thầy ra được cái quả bồ đề là bởi cái nhân của thầy từ nhỏ là nhân bồ đề. Chứ nếu mà nhân của thầy từ nhỏ nhân lựu đạn thì ngày hôm nay thầy sẽ ra quả gì? Quả lựu đạn thôi, đúng chưa? Chứ đâu có ai đem cái quả bồ đề tới cho mình, mà cũng đâu có ai đem cái quả lựu đạn tới cho mình đâu, do mình hết trơn à. Thì bây giờ chúng ta cũng vậy. Và quý vị thấy khi mà thầy ra cái quả bồ đề rồi thì ngày hôm nay thầy bắt đầu cho mọi người biết rằng là quý vị bắt đầu phải gieo lại cái nhân, là phải gieo cái nhân bồ đề thì mới có cái quả bồ đề. Mà nếu thầy đã có cái nhân bồ đề và thầy ra cái quả bồ đề rồi thì thầy sẽ biết làm sao để giúp cho quý vị gieo cái nhân bồ đề để mà nó ra cái quả bồ đề. Quý vị thầy nói không? Và khi ra cái quả bồ đề rồi thì mình sẽ hiểu được cái kinh Bát Nhã là muốn nói cái gì, phải không? Khi mà ra cái quả bồ đề rồi á, thì bồ đề đều giống nhau. Cái thấy cái biết của cái quả bồ đề đều giống nhau. Quý vị hiểu thầy nói không? Cũng như cái thấy biết của phàm phu thì cái thấy biết sẽ giống nhau. Mà cái thấy biết của bồ đề thì cái thấy biết nó đồng giống nhau. Quý vị hiểu thầy nói không? Hả? Mà khi mà cái thấy biết đồng giống nhau thì sẽ từng bước để mà khai thị giúp cho quý vị làm sao để mà gieo lại cái nhân bồ đề để là mọc lên cái quả bồ đề. Mà chỉ có cái quả bồ đề thì cái thấy cái biết của mình nó mới thật được. Là khi cái quả bồ đề nó trỗi ra, nó trổ ra là cái thấy biết, là cái thấy biết của giác ngộ, phải không? Khi mà cái tâm của mình nó trở nên thanh tịnh, rộng ràng, tỏ tường, mà cái trí Bát Nhã nó có mặt thì cái thấy biết đó là cái thấy biết của bậc giác ngộ. Lúc đó cái thấy biết của phàm phu tự động cái gì? Tan biến, phải không?
Và cái gọi là năm bổn đó, nó tự động cái gì? Đều là không. Thấy chưa? Mà khi mà thấy như vậy rồi đó thì tự nhiên sự sống của bậc giác ngộ sao? Nó thanh thản, thông dong, tự tại. Mà cái thấy biết đó, tất cả chúng ta đều có khả năng thấy biết đó, chứ không phải chỉ có những bậc giác ngộ mới có cái khả năng thấy biết đó. Nhưng nếu muốn thấy biết đó thì phải gieo lại cái nhân gì? Nhân Bồ Đề, là nhân giác ngộ, phải không? Tại vì hiện nay trong người của mình là không phải nhân Bồ Đề, mà cái nhân của mình đó là nhân gì? Nhân vô minh, tham ái và sân hận. Hiểu thầy nói không? Theo kịp không? Cái nhân trong người mình phải thành thật. Cái nhân của mình nó vẫn còn bị ở trong cái bóng tối. Cái nhân của mình vẫn bị sống trong cái tưởng. Và cái nhân của mình vẫn thấy cái thế gian này là thật, là cái thấy biết. Cái thấy biết, thầy nói cho dễ hiểu là cái thấy biết của phàm phu nó khác cái thấy biết của bậc giác ngộ. Cái thấy biết của phàm phu là thấy biết ở trong bóng tối, gọi là vô minh. Cái thấy biết của bậc giác ngộ là thấy biết ở ánh sáng, có nghĩa là minh. Nó khác nhau ở chỗ minh và vô minh. Quý vị theo kịp chỗ này không? Một cái thấy biết của minh là minh là sáng, với một cái thấy biết của vô minh là không sáng là tối. Thì một cái thấy biết của sáng và một cái thấy biết của tối. Thấy biết của sáng là nó thấy như thị. Thấy biết của tối là do tưởng mà ra. Vì tưởng cho nên nó gọi là tham ái. Vì tham ái cho nên nó có sân hận. Thấy biết của bậc giác ngộ nó có tưởng rồi, thấy như thị, nó thấy nó không thật rồi. Mà vì thấy rõ cho nên không bị tham ái. Bởi vì không bị tham ái cho nên không có sân hận. Quý vị thấy hai cái hình chưa? Bây giờ thầy nói lại ha. Chỉ cần quý vị rõ cái này thôi, rồi quý vị bắt đầu phải gieo lại cái nhân và đi tìm người giúp cho mình phát triển cái nhân đó. Thấy không? Bây giờ trở lại nè, cái thấy biết của phàm phu ở chỗ tu của chúng ta nó khác nhau chỗ thấy biết thôi. Cái thấy biết của phàm phu và cái thấy biết của bậc giác ngộ. Bây giờ đọc lại ha, thấy biết của phàm phu thì gọi là gì? Cái thấy biết của gì? Của gì? Vô minh. Vô minh là gì? Vô minh là không sáng. Không sáng nghĩa là tối. Hiểu không? Cái thấy biết của bậc giác ngộ là minh là sáng. Minh cũng có nghĩa là giác ngộ. Thấy không? Này một cái là vô minh, một cái là minh. Quý vị đi từ cặp một. Vì vô minh là tối cho nên sống trong gì? Tưởng và tin vào cái tưởng của mình. Giống như hôm qua thầy nói là vì tối cho nên thấy sợi dây tưởng là con, thấy con sợi dây tưởng là con rắn. Thấy chưa? Quý vị theo kịp thầy nói từ từ để quý vị kịp để mình từ đó mình mới có cái định hướng mình tu hành. Vì ở trong tối cho nên nó có thấy, nhưng mà không thấy cho nên sống là cái gì? Cái tưởng. Đa số chúng ta sống là cái tưởng không, chúng ta có biết. Vì tưởng cho nên là mà khi cái tưởng, nhưng mà vì ở trong vô minh mình tưởng lâu ngày cái mình tin cái tưởng mình là gì? Là thật. Vì cái tưởng là thật cho nên cảm giác cũng thật. Thấy không? Này cái thấy là thật, cái cảm giác là thật, cái tưởng là thật, cho nên cái suy nghĩ của mình nó vẫn là thật. Và mình nuôi tất cả cái thật đó trong tâm mình tạo thành cái thức, là mình tin cái điều đó là thật. Theo kịp không? Đây là cái dòng xoáy của vô mình. Vì mình cho nó thật cho nên mình tham chấp vào cái gì? Cái thấy của mình. Sanh ra phiền não.
Đây là cái thấy của phàm phu, vô minh, tham ái và sân hận. Thấy chưa? Rồi bây giờ mở qua, còn cái thấy của bậc giác ngộ là cái thấy gì? Gọi là gì? Minh. Minh là gì? Sáng, là hết tối rồi, thấy không? Mà sáng là giác ngộ. Thì khi sáng thì thấy nó như thị rồi, thì thấy sợi dây là sợi dây, không có còn tưởng nữa. Nó như thế nào thì thấy như thế đó. Thì khi mà thấy như vậy rồi thì nó rõ rồi. Thì có gì không? Nó rõ rồi thì sợ có không? Tưởng có không? Hành có không? Thức có không? Thành ra hồi nãy mình nói là không có sắc thọ tưởng hành thức á. Hồi nãy ở trong cái bài kinh mình đọc là không có sắc thọ tưởng hành thức, không có sắc thanh hương vị xúc pháp. Thấy chưa? Đó, quý vị thấy rõ không? Là tại vì mình tưởng mới có mấy cái đó. Còn nếu mình không còn tưởng nữa thì nó đâu có đâu. Mà nếu không có thì đâu có cái gì gọi là mắt tai mũi lưỡi thân ý. Đâu có cái gì gọi là sắc thọ tưởng hành thức, phải không? Và đâu có gì là sắc thanh hương vị xúc pháp. Quý vị rõ thầy nói không? Con phải tuệ rõ không? Tuệ rõ trước đi. Rõ không có nghĩa là mình bừng sáng được đâu. Nhưng mà giờ rõ thì mình mới gì? Mình mới đi tìm. Thầy hôm nay thầy chỉ nói là mình cho mình rõ để mình thấy được là mình định hình cái chỗ mình đứng và cái chỗ chư Phật đứng nó khác nhau chỗ nào. Thì nhờ đó mình mới phát tâm cầu giác ngộ. Chứ nếu không rõ cầu giác ngộ làm gì? Mình sống cũng ok rồi, mình gì phải giác ngộ. Thấy không? Tại đó mình phải nhìn hai cái hình nó khác nhau chỗ nào. Mình phải thấy cái chỗ đứng của mình ở đâu, mình thấy cái chỗ đứng của chư Phật là ở đâu, thì từ đó mình mới cầu giác ngộ. Thấy không? Thì từ từ mình mới hiểu cái kinh Bát Nhã. Thấy không? Xá lợi Phất nghe đây, sắc chính thực là không, không chính thực là sắc. Sắc chẳng khác gì không, không chẳng khác gì sắc. Thọ tưởng hành và thức cũng đều như vậy cả. Cái tưởng nó mất rồi thì mấy cái kia cũng nó đâu có đâu. Không? Này hỡi xá lợi Phất, các pháp vốn không tướng, chẳng sanh cũng chẳng diệt, chẳng dơ cũng chẳng sạch, chẳng thêm cũng chẳng bớt. Cho nên trong không đó chẳng có sắc thọ tưởng cho đến hành thức, chẳng có mắt tai mũi cho đến lưỡi thân kiến, chẳng có sắc thanh hương cho đến vị xúc pháp, chẳng có thức nơi mắt tai mũi lưỡi thân kiến, chẳng hề có vô minh cũng chẳng hết vô minh, cho đến chẳng già chết cũng chẳng hết già chết, chẳng khổ tập diệt đạo, chẳng trí cũng chẳng đắc. Vì chẳng có sở đắc thấu suốt được như thế, sống bằng trí bát nhã, Ngài chẳng còn quái ngại cũng chẳng có sợ hãi, lìa hẳn mọi mộng tưởng nào. Tức là hết rồi. Vì mình có mộng tưởng cho nên mới có gì? Có điên đảo. Chẳng hề có mộng tưởng cũng không, cho nên không có điên đảo. Đạt cứu cánh niết bàn, phải không? Quý vị hiểu hết cái đoạn đó chưa? Theo kịp cái đoạn này nói chưa? Là bởi vì cái thấy này nó, cái thấy của phàm phu nó tưởng thì nó mới lòi ra nhiều thứ. Nhưng mà khi nó bừng sáng rồi thì những cái tưởng nó mất rồi, thì còn cái gì gọi là sắc thọ tưởng hành thức nữa. Còn cái gì gọi là sắc thanh hương vị xúc pháp nữa. Còn cái gì là mắt tai mũi lưỡi thân kiến nữa. Mà nếu cái đó không còn thì còn cái gì gọi là vô minh. Và còn cái gì là hết vô minh. Còn cái gì là chứng đắc. Và còn cái gì là hết chứng đắc. Đó là cái nhìn của bậc giác ngộ.
Quý vị theo mình như phải suy nghĩ không? Hả? Đúng rồi, phải suy nghĩ. Hiểu nhưng mà phải suy nghĩ. Cứ tiếp cận đi. Ví dụ như vậy, thầy nói với mình sáng để vứt bỏ đi, thì đó cách sống này nó rất hay. Nhưng mà ví dụ như mình có một cuộc sống rất là bình thường, nghĩa là ngày có 3 bữa cơm thì ai có dành mình đi chăng nữa, mình cũng không cần để tâm vô để buồn làm gì. Bởi vì như vậy đâu có đem lại cái kết quả gì mà họ gieo cái giác đó thì họ đánh, mình không gieo mình không đánh. Nhưng mà cái điều thứ hai thế này, khi mà tôi còn sống Việt Nam, mình làm từ sáng đến chiều được có 5 đồng, ví dụ sau bây giờ cũng 5 đồng. Nếu nó giật đất của ngoài đây, mẹ mình cũng gói, mình cũng gói. Về tới nhà không có giá, thì cái hồn đất mình giữ mình không có buồn thì không làm được. Phải tập làm sao để lúc đó mình không buồn mà mình có thể sống được qua ngày mai đi tiếp. Thì cái đó mới là. Thầy cảm ơn quý vị đặt câu hỏi. Thường là mình hay giải quyết cái cuộc sống của mình hơn là mình nghĩ tới là mình làm sao để có cái trí bát nhã, phải không? Bây giờ thầy nói cho quý vị nghe nè, khi mình có cái trí bát nhã, cái cuộc sống mình nó sẽ khác. Nó không giống như vậy. Cái người mà có được cái trí bát nhã rồi, cái nhìn và cái sự sống nó sẽ hoàn toàn khác. Ở trong cái trí bát nhã tự động, cái nhân quả nghiệp báo nó được chuyển hết trơn mà. Cái đời sống mình tự nhiên thay đổi, nó rất là hay. Nó chuyển, nhân quả nó chuyển. Thấy không? Thí dụ bây giờ thầy nói một cái người nghèo đi, mà nếu một người đó có trí bát nhã, khi mà họ thể hiện được trí bát nhã, cái sự sống của cái người đó nó sẽ khác. Mình phải hiểu cái điều đó. Cái đó là đúng sức thầy. Thấy không? Nhưng mà trước mắt thì mình nghĩ cái nghiệp mình sẽ không có gì hết, không muốn nào. Mình sẽ sáng suốt mà mình sẽ sung sướng thì sao này? Nhưng mà trước mắt mình ví dụ mình bỏ cái buồn đi thì không được. Rồi thì mình về mà mình cũng có gì ăn, con mình cũng có gì ăn ấy. Thì tất nhiên mình chưa vứt được cái buồn đó. Ngay bây giờ, ngay trước mình mắc. Rồi bây giờ thầy cũng sẽ nói với quý vị cái này nè. Tại vì thường thường mình đưa vào mình cái trường hợp là mình đang trong bóng tối mà mình phải xử lý, phải không? Như vậy thầy cho ví dụ ha. Nếu mà lúc đó mình có cái sự tu học mà để mà phát triển được cái trí bát nhã, thì đứng trước cái hoàn cảnh đó đó, cái thấy biết của mình, cái ứng xử của mình nó sẽ sao? Nó khác. Nó hay lắm. Tại vì mình ở trong cái bóng tối á, thì mình chỉ biết vậy thôi. Mình chỉ biết làm vậy thôi. Khi mà nó đụng cho cái đó là tự mình gì? Mình bế tắc. Thấy không? Nhưng mà khi mà mình có cái trí bát nhã trên đường thôi em, chứ thầy nói là chứ không thể là hoàn toàn, thì tự nhiên cái thấy biết của mình nó rất là thanh thang, rất là rộng lớn. Và đứng trước những cái hoàn cảnh đó, tự nhiên mình nhìn thấy mình phải biết làm cái gì. Không có cần phải buồn, tự động nó có buồn. Thì nếu nó bị như vậy đó, nó không phải hề bị buồn, nhưng mà tự nhiên mình biết phải làm cái gì, mình biết xử lý nó làm sao. Trong cái trí bát nhã nó biết phải làm cái gì, hay không? Cái phàm phu nó bị giới hạn. Ví dụ như cái trí phàm phu nó chỉ biết nhiêu đó, đụng tới đó là nó gì? Nó bế tắc liền, hoặc là nó hận liền và nó rối liền. Nhưng mà cái trí bát nhã mình có được cái đó thì nó không bao giờ nó bị. Có thể là hoàn cảnh có thể xảy ra, có. Nhưng mà trong cái tuệ giác mình nhìn vấn đề nó rất là rõ ràng, rất là tỏ tường. Và tự nhiên mình sẽ biết phải làm gì mà vẫn có cơm đem về cho mẹ, vẫn có cuộc sống và vẫn bình thản để nhìn và xử lý vấn đề. Nó hay không? Cho nên cái vấn đề là tại sao chúng ta không quan trọng để chúng ta tu tập làm sao để có trí bát nhã, mà chúng ta chỉ lo loay hoay trong cái xử lý trong cuộc sống. Tại vì cái trí phàm phu rất là giới hạn, nó xử lý không được. Tại vì chúng ta chỉ biết là cái phàm phu nó chỉ xử lý nhiêu đó thôi. Khi mà đụng tới một cái là giống như là cái xe mà đang chạy để đụng cái nó bành là nó loạn lên và
Và nếu một cái sự việc nó xảy đến với mình như vậy đó, mình cũng vẫn rất là tỏ tường và rất là rõ ràng để mình biết phải làm cái gì, mà vẫn có cuộc sống, vẫn có cơm, vẫn có hoàn cảnh, vẫn có mọi thứ tốt đẹp. Cái đó là thầy nói thật. Còn quý vị không biết là quý vị có tin điều thầy nói hay không, nhưng mà thật sự đó là cái điều đó là cái điều mà thầy đã trợ ghi cho biết bao nhiêu người rồi. Khi mà cái bồ đề tâm bắt đầu phát triển, cái trí bát nhã bắt đầu có mặt từ từ đó, thì sự sống, cái sự giao tiếp, cái sự tiếp xúc, cái sự làm việc nó hoàn toàn đó khác. Và cái cuộc sống của mình mỗi ngày nó thăng hoa trên cái đời sống tâm linh. Và cái nhân quả của mình nó cũng gì? Nó cũng gì quý vị? Nó chuyển, tự nhiên nó, con người của mình nó chuyển, nó thăng hoa vào cái đời sống thanh cao hơn, thông thoáng hơn, thanh tịnh hơn. Và những cái nhân quả của mình và người tự động nó chuyển. Và cái công ăn việc làm của mình tự động nó cũng chuyển theo. Và cái mối quan hệ của mình giữa vợ chồng, cha mẹ, con cái nó cũng thay đổi. Cái này là điều mà thầy nói là cái sự thật. Thầy đã tạo duyên và trợ duyên rất là nhiều người khi mà gieo được cái hạt bồ đề trong tâm rồi đó, và bắt đầu mỗi ngày tưới tẩm cái hạt bồ đề, thì cuộc sống hoàn toàn là thay đổi. Đó, thì cái điều mà thầy nói để bác hiểu ha, để mình có cái niềm tin, mình có cái sức mạnh để mình đi gieo cái hạt bồ đề. Khi mà hạt bồ đề nó trộn trong tâm của mình rồi thì tự nhiên mình sẽ là người biết được cái thấy của mình tự động nó khác đi, cái nhìn của mình, cái hành xử của mình tự động nó khác đi, và cái đau khổ trong người mình tự động cũng tan biến, và cái sự sống của mình nó trở nên thanh tịnh, trọn vẹn. Thì đó là cái điều mà hôm nay thầy muốn làm sáng cái kinh Bát Nhã. Nhưng mà thầy cũng muốn làm sáng không phải chỉ là giảng cái kinh không, mà muốn cho quý vị làm sao thấu triệt cái kinh và làm sao phát được cái tâm cầu giác ngộ, và làm sao gieo được cái hạt mầm bồ đề từ bây giờ. Phải không? Tại vì nhân nào quả nấy. Chúng ta không phải hiểu kinh là chúng ta có thể sống được với kinh đâu. Chúng ta không có thể hiểu được Bát Nhã mà chúng ta sống được đâu. Mà chúng ta phải cần có cái người sống với cái Bát Nhã đó, khai mở, điểm hóa và chỉ đường cho chúng ta đi. Chứ chúng ta đọc, chúng ta có hiểu đi, nhưng mà chúng ta cũng sao không làm được nếu không có một cái người sống trong cái trí Bát Nhã đó, khai mở, điểm hóa và dẫn đường cho chúng ta làm sao để gieo được cái hạt mầm bồ đề trong tâm, để làm sao biết cách tưới tẩm cho cái hạt mầm bồ đề là được đơm hoa kết trái ha. Thành ra đó là cái ngày hôm nay thầy chia sẻ tiếp cho quý vị, và quý vị cứ chiêm nghiệm đi để thấy được cái sự khác nhau của phàm phu và giác ngộ. Cứ trăn trở, cứ thao thức, và ngày mai là mùng 3 Tết thầy sẽ tiếp tục để nói cho mình thấy được cái chỗ rằng là cái đoạn mà chư Phật trong ba đời sống bằng trí Bát Nhã và chánh đẳng chánh giác. Đây là cái đoạn mà khi mà người đã trở về cái thế giới giác ngộ rồi thì sự sống của họ như thế nào. Thì thầy muốn nương vào cái kinh để thầy nói lại cái sự sống của thầy, và nương vào cái sự sống của thầy sẽ diễn tả kinh, diễn tả thẳng cái trí Bát Nhã vô thượng. Và những cái sự diễn tả của thầy và sự sống của thầy nó sẽ nối cho mình thấy được rằng là cái sự sống của chư Phật và chư Tổ nó không khác, nó không hề khác biệt, cuối cùng chỉ là một thôi. Cái thấy biết nó cũng chỉ là một thôi. Giống như cái thấy biết của phàm phu, cho dù anh là Mỹ đen, Mỹ trắng, da màu hay là tôn giáo nào, thì anh cũng đồng một cái thấy biết là cái thấy biết của phàm phu, cái thấy biết của vô minh, tham ái và sân hận. Còn cái thấy biết của bậc giác ngộ thì cho dù đó là ấn, là nam, là nữ, là tây, là tàu gì, mà khi mà trở về với thấy biết đó thì đều có một cái thấy biết giống nhau. Đó. Và cái thấy biết đó khi họ trở về với thấy biết thì sự sống như thế nào và sự độ sanh như thế nào, thì thầy sẽ khai mở tiếp qua cái ngày mai là cái phần đoạn cuối của kinh
kinh Bát Nhã ha. Quý vị tiếp nhận được không? Và thầy chúc quý vị bắt đầu từ hôm nay gieo nhân gì? Gieo nhân giác ngộ, chứ không có gieo nhân gì lựu đạn nha. Nhân lựu đạn là đổ bánh xác, bánh xác người quý vị cũng kinh nghiệm rồi, nó banh quá trời rồi, không mỗi ngày nó đổ quá trời, nó banh quá trời rồi, mà uổng công mình bao nhiêu năm tháng để gieo trồng. Thấy không? Thầy biết ở đây ai cũng bỏ nhiều công sức để gieo trồng lắm, nhưng mà cuối cùng nó ra kết quả lựu đạn thì không nên nữa. Giờ gieo lại cái nhân Bồ Đề ha. Thành ra một lần nữa thầy chúc quý vị là bắt đầu từ hôm nay gieo cái nhân Bồ Đề để được đạt kết quả Bồ Đề. Nam mô Phật Bổn Sư. Rồi thân mời quý vị đứng lên chúng ta hồi hướng. Từ quy y phần xin nguyện chúng sanh thấu rõ yếu chi phát tâm vô thường. Từ quy y pháp xin nguyện chúng sanh thâm nhập cốt tùy trí tuệ như biển. Từ quy y tâm xin nguyện chúng sanh dung ít đại chúng hết thảy công ngài. Bây giờ được gặp ân sư quanh con liệu là bạn gian nguyện đi trọn đường giải thoát trở về bản thể chân như nhận ra trời giang hồ ngày đêm thường sáng nơi mình trong niềm vui xuân bất tận giúp người thoát khổ tử sanh. Nguyện đến công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. Quý vị thấy trên bàn thờ mình có những cái ngọn nến. Quý vị thấy không? Đây là những cái ngọn nến là từ những vị, từ mỗi cá nhân đã phát cái tâm muốn gieo nhân gì? Nhân giác ngộ. Xin được cái duyên giác ngộ và xin đốt cái ngọn nến này. Và hiện nay quý vị biết rằng là có mấy ngàn ngọn nến từ tất cả mọi nơi trên thế giới, từ Việt Nam, Canada, Úc, tất cả các tiểu bang xin hướng về thầy để gieo cái dân giác ngộ.
Và những ngọn nến này thầy được thắp lên từ trong hết cái mùa Tết này. Cứ hết cái ngọn nến này hết sẽ đến qua ngọn nến khác. Và những người này là bắt đầu nguyện gieo cái nhân giác ngộ cho mình, cho người thân của mình và cho những người đã mất. Phải hướng về giác ngộ. Tại vì mình gieo cái nhân giác ngộ thì mình mới có duyên gặp được những vị giác ngộ để khai đường chỉ lối cho mình đi đến giác ngộ. Cho nên quý vị thấy những cái ngọn nến này, ở dưới những ngọn nến đều có tên của mỗi người được phát tâm kết cái duyên giác ngộ, và mình đốt từ sáng đến tối liên tục, hết ngọn này đến ngọn khác, đốt lên trong suốt cái mùa Tết, để làm sao thầy kết cái duyên giác ngộ cho họ và họ khởi cái tâm muốn được giác ngộ. Thành ra thầy cho đại chúng biết là hiện nay đã có rất là nhiều ngọn nến được kết vào cái ngôi nhà giác ngộ. Thì hôm nay trong cái ngày khai mở kinh Bát Nhã, trong cái mùng 2 Tết, thầy cũng hồi hướng hết cho tất cả những người đã phát cái tâm cầu giác ngộ, cho người sống cũng như người mất, cho người hiện có mặt trong cái đạo tràng hôm nay cũng như cái người ở xa đều được cái duyên giác ngộ. Và thầy hy vọng thầy sẽ gặp tất cả những vị đó ở tất cả mọi nơi, nếu đủ duyên thầy sẽ đến và thầy tiếp tục khai mở điểm hóa cho tất cả mọi người trên cái thế gian này. Nam mô Phật, Sư Thích Ca Mâu Ni.